Bài thơ Hương Cha, tác giả Vũ Ngọc Cường, diễn ngâm Mạnh Hùng. Con đông đúc vài gian nhà cũ nát, mấy cái giường thiếu vạt cứ đong đưa. Thời bao cấp lúa ngô chia từng hạt, lương giáo viên còm cõi mây cho vừa. Vẫn tiên phong đi mở trường khai chữ, đất Hà ngang lưu dấu bước chân người. Thiếu áo cơm đạn bom thành phép thử, bảng đen mòn tỏa nét chữ xinh tươi. Học cho giang đứng nghiêng mình cung kính, cha từ xa hồ hời vẫy tay chào. Lũ trẻ thơ đã sắp hàng nghiêm chỉnh, cha xoa đầu từng đứa dịu hiền sao. Với đồng nghiệp cha ân cần nâng đỡ, cả một đời chẳng kỷ luật một ai. Bao mái trường rực ngàn hoa đua nở, thầy trò say chàng giáo an miệt mài. Về hưu rồi cha còn chưa ngơi nghỉ, việc chồng người nào đã được yên đâu. Nhà hóa lớp dân gửi con rèn chi, học lễ văn dẫu chẳng đủ gạo dầu. Bao thế hệ tung bay trong nắng mới, nhẹ cánh hồng rạng rỡ khắp muôn phương. Chiếc đò xưa neo sông lòng vời vời, sống là cho tất cả hoa vô thường. Mười đứa con nuôi thêm hai lẻ chục, cha ngược xuôi theo kháng chiến trường kỳ. Chín chữ cù lao dưỡng sinh dục cúc, cho muôn loài cha chẳng nhận một ly. Cha bệnh nặng học trò bên đồng nghiệp, quỳ ôm cha lặng gọi tiếng thầy ơi. Bỗng òa lên bởi trong cơn mê thiếp, hình như cha môi đang thoảng con. Về kịp giữa mùa thu hối hả, nằm ốm cha níu giữ tuổi thơ mình. Thấy ấm áp mùi
thơm nồng thật lạ. Ướp đời con chọn một kiếp từ sinh. Xe mây rước cha về nơi tiên cảnh, vắng xa xa nghe vọng tiếng trống trường. Học trò già lạy cha như lạy thánh, người mãi làng vị ngọt của quê hương.